Bạn mở tài khoản Xnet Demo và test chiến lược trong khoảng 1 tháng, kết quả cực kỳ ấn tượng, tài khoản tăng gấp đôi, thậm chí là gấp 3 lần và bạn bắt đầu suy nghĩ rằng mình đã tìm ra được một công thức đúng, cảm thấy tự tin và cảm thấy rằng trading không khó lắm. Thế là chúng ta nạp 1.000 đô vào tài khoản riêng trên Xnet, nhưng chỉ sau khoảng gần 3 ngày thì tài khoản đã gần như là bay sạch. Lúc này thì cảm xúc bắt đầu bùng nổ. Nhiều người thì lập tức nghĩ rằng do sàn làm giá, do lệnh khớp không giống như demo, hoặc là do demo khớp mượt, riêng thì toàn trượt giá. Nhưng sự thật là sàn không hề lừa bạn, vấn đề nằm ở chỗ bạn chưa hiểu được cơ chế hoạt động của Xnet Demo và tài khoản riêng khác nhau như thế nào. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bóc tách sự thật về Xnet Demo và hiểu vì sao lệnh demo luôn khớp cực mượt, nhưng sang tài khoản riêng thì mọi thứ lại khác hoàn toàn. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của. Điểm khác biệt lớn nhất của Xnet Demo và tài khoản riêng nằm ở một thứ gọi là thanh khoản. Và môi trường Xnet Demo, thanh khoản thì sẽ là vô cực. Khi mà chúng ta trade trên Xnet Demo thì mọi giao dịch đều là giả lập. Và điều này có nghĩa là mấy chủ demo có thể chấp nhận bất kỳ khối lượng nào với bất kỳ mức giá nào mà chúng ta yêu cầu. Ví dụ khi mà tin tức lớn vừa ra, giá vàng đang chạy loạn xạ và bạn nhìn thấy giá vàng đang 5.000, bấm nút buy ngay lập tức, thì trên demo Xnet thì hệ thống nó sẽ luôn khớp cho bạn đúng với giá, không trượt giá, không delay và không phải cần chờ người bán. Tại vì đây là tiền ảo và mấy chủ demo không cần tìm người bán thật ngoài thị trường, nó chỉ cần ghi nhận rằng bạn đã mua tại giá đó. Nói cách khác thì tài khoản Xnet Demo hoạt động trong môi trường thanh khoản vô hạn và bạn mua 1 lot, 10 lot hay là thậm chí 100 lot thì lệnh vẫn khớp ngay lập tức. Còn đối với tài khoản riêng thì thanh khoản hữu hạn, khi mà bạn chuyển sang tài khoản riêng thì mọi thứ sẽ thay đổi hoàn toàn. Trong thị trường thật thì mỗi lệnh mua của bạn phải có một người bán đối ứng. Ví dụ khi mà chúng ta bấm nút buy ở lúc 5.000 nhưng mà lúc đó không còn ai bán ra nữa thì chúng ta phải treo lệnh và đợi khi mà có người bán rồi thì mới khớp lệnh được cho chúng ta. Điều này gọi là slip pay trượt giá. Và đây là một điều hoàn toàn bình thường trong thị trường thật, không phải là lỗi do sàn. Vì vậy khi mà so sánh tài khoản Xnet Demo và tài khoản riêng thì bạn sẽ thấy demo luôn khớp mượt hơn rất là nhiều so với tài khoản riêng. Tiếp theo là độ trễ và tốc độ máy chủ. Ngoài vấn đề lớn về thanh khoản thì còn một yếu tố nữa, đó là độ trễ. Trong giờ cao điểm thì server riêng của Xnet phải xử lý hàng triệu lệnh từ trader trên toàn thế giới, trong khi đó server Xnet Demo thì thường ít tải hơn. Vì vậy đôi khi phản hồi trên demo có thể nhanh hơn một chút, nhưng thật ra yếu tố quan trọng hơn không phải là server mà chính là chúng ta. Vì điều này nó sẽ ảnh hưởng từ tâm lý của chúng ta. Hãy tưởng tượng trong hai tình huống sau, khi mà chúng ta trade trên demo thấy tín hiệu thì sẽ bấm vào lệnh ngay lập tức, không cần phải suy nghĩ hay là sợ hãi mất tiền, phản ứng chỉ khoảng tầm 0.1 giây. Nhưng mà khi chúng ta trade trên tài khoản riêng thì chúng ta thấy tín hiệu, lúc này trong đầu sẽ xuất hiện rất là nhiều suy nghĩ. Lệnh này có đáng để vào hay không? SD ở đâu? TB ở đâu? Nếu như vào lệnh này thua thì sao? Và lỡ đây là cái bẫy thì sao? Chúng ta sẽ ngừng lại và suy nghĩ khoảng tầm vài giây, sau đó mới đặt lệnh. Vấn đề là trong 3 giây đó thì thị trường đã chạy khoảng tầm 10 đến 20 pip rồi, và kết quả là bạn vào lệnh ở một vị trí xấu hơn rất là nhiều. Và điều này làm cho kết quả giao dịch trên tài khoản riêng tệ hơn tài khoản trên demo. Tâm lý quyết định của trader sẽ ảnh hưởng rất là nhiều khi mà chúng ta vào lệnh. Demo khiến bạn đưa ra quyết định nhanh và dứt khoát, còn tài khoản riêng thì sẽ khiến bạn do dự và vào lệnh muộn hơn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bẫy cảm xúc khi mà chúng ta trade lâu trên tài khoản Xnet Demo. Khi mà chúng ta trade trên demo, dù tài khoản đang âm 50%, thậm chí là hơn đi chăng nữa, thì cảm giác của chúng ta sẽ rất là bình tĩnh, thậm chí là để lệnh qua đêm, sáng hôm sau chờ hồi giá, sau đó lại hòa vốn và thoát lệnh, không cần phải vội vàng hay là suy nghĩ gì cả. Và sau khi đóng lệnh được hòa vốn hoặc là chốt được lãi thì chúng ta sẽ vội kết luận rằng đây là một chiến lược thật sự là hoàn hảo. Nhưng sự thật là chúng ta không phải thắng vì chiến lược tốt, mà thắng bởi vì không sợ mất tiền. Còn ngược lại, khi mà thua lỗ trên tài khoản riêng, chỉ cần âm khoảng tầm 10% thôi thì lúc này chúng ta đã bắt đầu suy nghĩ rất là nhiều, tim bắt đầu đập nhanh hơn, tay chân bắt đầu loạn xạ và suy nghĩ rằng có nên cắt lỗ hay là đợi tiếp. Và điều trớ trêu rằng sau khi mà bạn cắt thì giá là hồi lên. Đây chính là lý do vì sao kết quả giao dịch Xnet Demo thường đẹp hơn riêng rất là nhiều. Không phải vì thị trường khác nhau mà khác nhau ở tâm lý. Khi tiền thật xuất hiện thì tâm lý mới chính là yếu tố quyết định kết quả.
Vậy thì chúng ta có nên sử dụng Xnet Demo hay không? Thì câu trả lời là có, nhưng phải dùng đúng mục đích. Xnet Demo chỉ để học cách sử dụng nền tảng, làm quen với cách đặt lệnh, test nhanh một chiến lược, nhưng bạn không nên try quá lâu trên Xnet Demo. Nếu như chúng ta ở trong Xnet Demo vài tháng hoặc là cả năm thì bạn sẽ hình thành một cái thói quen rất là nguy hiểm là không sợ rủi ro, vào lệnh quá lớn, không quản lý vốn. Giải pháp tốt hơn khi mà quen nền tảng rồi thì chúng ta có thể cân nhắc chuyển sang tài khoản Sen trên Xnet. Bởi vì tài khoản Sen là một tài khoản nhỏ hơn so với tài khoản Riu. Ví dụ như chúng ta nạp 10 đô trên tài khoản Riu thì qua tài khoản Sen nó sẽ được là 1.000 đô. Số tiền nhỏ nhưng vẫn là tiền thật. Điều này sẽ giúp chúng ta thích nghi được với thị trường và làm quen được với kế hoạch. Đây là một bước rất là quan trọng để chúng ta chuyển từ trader lý thuyết sang trader thực chiến. Tóm lại thì sự khác biệt giữa Xnet Demo và tài khoản Riu đến từ 3 yếu tố chính. Thứ nhất là thanh khoản. Demo có thanh khoản vô hạn, còn Riu thì sẽ có thanh khoản hữu hạn. Thứ hai là độ trễ, không phải từ server mà từ chính tâm lý của chúng ta. Thứ ba là cảm xúc, trade bằng tiền ảo và tiền thật là hai thế giới hoàn toàn khác nhau. Vậy nên các bạn nên nhớ rằng Xnet Demo sẽ giúp chúng ta học kiến thức, còn tài khoản Xnet Riu mới giúp chúng ta học cách kiếm tiền. Trên đây là toàn bộ nội dung của mình chia sẻ và so sánh về tài khoản Xnet Demo và tài khoản Riu. Nếu như video này giúp bạn hiểu rõ hơn về Xnet Demo thì đừng quên nhấn like để ủng hộ video và để lại bình luận chia sẻ trải nghiệm của bạn khi mà trade Demo và Riu, và đăng ký kênh eTrading để không bỏ lỡ những video chia sẻ kinh nghiệm thực chiến về trading và cách sử dụng nền tảng Xnet hiệu quả nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn giao dịch an toàn, quản lý vốn tốt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo trên kênh eTrading nhé.